Bên kia còn kìa, bên kia nhóc kìa. Đây nè, đây nè. Nè thấy chưa? Rồi, anh đậu đây đi, không sao hết, chút mình đi ra được mà. Lồng chim nó để nhóc đó. Rồi đây nè con. Let's go! Take a sip of water first. That's mine. I need to go shit. Chưa ngồi đi, để cho nó xích đường chút nữa. No, they took out my seatbelt for nothing. Bao quay cho, coi đi kìa, hai đứa đi. Bạn ơi, hello coi. Say hello. Hello. Bên tay mình đi đâu? Bên anh. God, there's so many cages. Oh yeah. Hello. Good. Nói. Hôm nay mình đi coi thi chim. Yeah. God, there's a parrot. Oh. God, there's a parrot. Oh yeah. Look, there's a parrot. Oh. Quá trời luôn. Can I go touch it? You can hold them. Can I go touch it? Can I go touch it? 5 people. Okay, one more. Yeah. Ah, look! Oh yeah. You can hold it. Wow. Thank you. Oh, don't touch it. So that we don't know. Yeah. What's that? Hi, little parrot. I'm gonna go grab which one? I'm gonna grab this one. Hello. Yeah. Better something like Ah, look! Look it! Ew. Chăm chín lại con. Mommy, look at them. Okay, I don't want that one. I want that one. That one's too big. I want this one. Cute. This one. Wow, this is cute. No. Yeah, look how much it costs though. Yeah, you can get this. No, not even. I want to put that one. I want to get that one. Oh, They don't hurt. Why are you on the ground? Your finger bag. Wow. Thank you so much. Look at it. You want to walk around? I'm gonna grab one. It's so cute. You tell me what gender that one is? The virgin. Oh my god, don't eat me. Oh, that is boy. That's boy. And he's that's the dominant red. Dominant red. Oh, look. The other one? The other one's a female. Okay, let's go. No, wait, don't come back. Can I get the female? Này con khác hả? Nó bán là con khác. Cái bán 200. Daddy, pet it. Pet it. Hòa trên. Hello. Nó già quá hả? Cái này bán tự do. It's big. Yeah. Okay, I'm gonna touch it. I can't touch that. What did you do with that? Đây nè. Này nè. Look at it.
Go get that one. I want that one. Mommy, can you grab that one for me? Okay, let's go. Con đi con đi. Vinh đi. Cái giữa là bên trong. Cổ là phèn. Cái này nó bán nhiêu rồi? Mua mấy con này nè. Nó lên phèn là nó Hello. Why does these ones look so weird? This looks like the rock picture. So expensive. Go back over there. I want to touch your nose. Look at We're gonna come back. We're gonna come back. Correct. Ông Thinh nè. You wanna wrap that? Wow. Oh, look at these. bảy màu nó bán bao nhiêu? Talking about the offspring. Bán của mắt. The only reason why I think it's a Cái con này như nào? Look at that one. Look at that. Let's go touch that. Let's go touch it. No, you. Giống bán Mommy, Dad's go touch it. ba Con này đẹp nè. Con này thấy anh không có đem cái chuồng theo. đâu trời nó có giấy nó bên nó hỏng mua nó có hỏng con cặp Con này đẹp quá hả? con khinh bảy màu ấy. Education, nó đẹp quá. Yeah. Đây còn là giống Anh muốn mua con nào? Con giống chim ở nhà đó nhưng mà cái màu nó khác hơn để nữa mua một cặp này về luôn nó để ra màu tùm lum vậy đó. Minh Anh thích con nào con? I want that one. Which one? The one with a lot of colors. I want that one right there. That's the pink, rainbow pink, right? This is the rainbow pinks. What's that? That is the pinks, right? What is called? What is called? Coley and Finch. Korea pink. Korea pink. Là nhiêu con Oh, the yellows are green. luôn trăm là nó bán giá cái màu khác này nó là 130 green là 100 cái màu blue là mắc nhất có từ con green blue là 140 mắc ghê con Mà cái này hồi bữa hồi nãy không có đem tiền theo. Thôi cho nó tiền mặt. không tiền thì có nhưng mà nó bán hơi mắc. Mấy con này màu không? Con kia mấy kia bán nhà. Nhà cái này nó Cái này nó màu. khác, cái giống này giống khác. Minh Anh thích con nào? Con thích con nào? Con thích I con like the one with a lot of colors. That one, like that one. cái con ở trong này. Đi đi. Like the one up there. One up there. Okay, we're gonna be back. We're gonna come back. You go in the circle. I want to go Mommy, down mommy, the spot. mommy, let's go see that. Let's go see that. Oh, see that? Huh? Why is that so big? Wow, look at it. Oh, that big. Oh, he could be. Oh, he doesn't get up that. That big. Really? Say hi. You wanna say hi? Thank you. Say hi. Hey, show your wings. Pretty wings. Pretty wings. Get 'em up. Thank you. Má. That's cute. Yeah. Mommy, I want to go back to the other side. No, this side. Here we go this side first, okay? I want to touch You wanna touch what? Oh, get some canary. Look good. Let's go back this way. Huh? You wanna go touch it again? Yes, I think it's touch it. I want to grab it and pet it. Oh. Can I bring it around the store? Huh? I want to bring it around the store. Here, quickly. Do you wanna touch it?
Ya, chica, Cuando llegamos de Chicago estaba como así, estaba allí, y por eso quiero ver, pero no, está muy come on, stay here. Do you want to touch it? Tell Anne to come over. No. Which one do you want to touch it? Can you grab one for me? I want that one. No, I cannot grab one for you. Why? You can touch it, No. but we cannot grab it, okay? But can you put it on my foot? Your finger? Yes, please. Just grab it. Here, you can. So cute. No, they all run away from me. They're not gonna stop. Oh, Is it gonna eat me? no, not gonna eat you. So big. Huh? Why are they so big? I wonder what they are. Okay, I'm gonna touch this one. Look at you. You wanna come here? Its name would imply it's dominant, that it adds an extra red coloration to whatever base color is put onto it. So like if you look at Run away. Can you go touch it? Touch it. Just touch it. the yellow side over there, it's a dominant red, yellow. No. Kind of characteristics there is young baby roots. The infants will probably die. Little baby. And then they usually, you'll see she's got a little bit of a bald patch. Usually goes away by the time Maybe they're I a can year touch old. that one. You can don't touch Anne, come here. Oh, let me here, Mom. No. B. I want you. Người ta quán chợ cũng theo giống như anh này. Mà em hỏi ở đây nó bán rẻ. Kia nó bán con lái thì 60 chống 75. Họ lại con mua. She's a professional. Mà cái She does it. The better she's been getting. Oh, aren't they cute? Nó giống ở nhà này, giống của Nhật. Giống cái viên sắp tí bên mình. Ép cái giống con bắt mù đại con nhỏ. cái này con gì ha? Phinh. Phinh đó. Nhưng mà em thích phinh của cái ông ấy. Nên là bên đây bà này có nè. I didn't see it. Gene seen, thought there was a bug. Từ lòng con. I said there should be no bugs. 120 I'll use it because I'd rather not have to back them. I'll just cut that corner. Y tiene los pajaritos de hay de 300 y de 400 pesos. Mommy, come on. Daddy. Go in a circle. I want to go touch it again. Hey, let's go touch it. Touch what? Come Never gone. Nó có trong màu gì này? Cái gì con? We are foster based. Yeah, they stickers 3 for $1. Nó bán mấy cái sticker. Thôi con đừng mua. Không, đừng mua đó con.
paper. Con làm paper cho mấy con chim đó cũng được. Look at this one. Mom, look at this one. No, let's go this way. And come on. That's cool. Mom, look there. Mình vì không có làm gì. I wanna go. Please, let's Vì. go. Yeah. We intentionally made sure that they were white so that way you could customize them yourself. So it's $2 for two guys, $2 individually. And these guys are $6 and then the picks are all separate. Hold on. Over here, you can customize them a little bit better. No, I wanna Shows go. watercolors for easier and nice for adults. Wait, can I see those? Can I see those? Người ta không cho con đụng. Con biết không? No, I want to see them. Mà đi đi. No, I wanna go over there. Con đi đây mẹ coi. Khoan, để mẹ coi cái này với ba các con làm gì vậy? Con đừng có làm gì nghe chưa? Cái gì vậy? Đây nó bán mắt, bên kia đây nó bán trống máy cũng 100 đồng, còn bên kia máy 60, trống 7 đồng. Just go over here. I wanna go touch it. Cái này dễ thương nó đều. Muốn chọn cô là bóng cọc. No, I wanna go over there. No, mommy. Đâu con nào? Look at that red one. Hỏi không ăn gì con mà không biết con chó máy gì. Biết chứ, này nó bán đâu. Can you come over here? I wanna see those. Oh my god. Wait. Hi. Hello. Come here, little buddy. Hello. Can you grab it? No. Daddy, can you grab it for me? Con nó đẹp đó ba. Con nó đẹp. Mua mình nào nếu mà mong muốn làm giống mà mua con đó đó. Đúng không? Con ở nhà mình là con ấy không? Con máy. Nếu mình tròn máy là mình con mua con gió con How much for? Here, let me take this down now that there's no birds in here. Okay. Wait, you know which one is the male and the female? These are all females, these are all males. That is the male and that is the female. How much for the male and how much for the female? Well, if you get a pair, Uh-huh. I usually take about $20 off. But all the males in here, except for the brown one, they're all 120, and the girls are 110. Okay. Except the round one. The brown one, he's 100. Okay. See, he carries this color right here. Okay. So all my browns carry fail. Okay. That 120 and 110, right? Right. But if I buy both, it's like $20, like Right, would be 210. 210. Nếu mua 2 con 110 đồng. I'll be back. Okay. Okay. Maybe it's alright. Đâu cái đó mình hold nó được mà. Yeah. Mấy con yến phụng của mình quá trời. Bán 29 tới 35 đồng. One is on the ground. It's on the ground. Trời, màu trắng đó anh. Nó bán con trống là 39 đồng, còn máy 29 đồng. Máy là trống 39 đồng, còn máy là 29 đồng. Gorgeous. Look at the blue one. Nhưng mà cái này nữa nó sẽ ra màu trắng nữa đó. Nó tự động ra màu. It's you. It's got beef
You got that one? Come over here. We're gonna get a boy and a girl. So first choice. The girl, the boy. Ôi, anh lại hỏi ông này coi cái con này không? Anh thấy chim không này? Chim con này thì nó đẹp hơn mấy con chim của mấy người thành phố không? Không bán rồi hả? Nó cái mà anh lại không không? Nhưng mà cái con của nó có con hồng yến nó mới mắc, còn cái con rau nó không có mắc. Hồng yến nó mới mắc rồi, nhưng mà nó đâu có đâu, tại chim của nó đang khai lông. Nó bán nhiều con. Trống mà mỗi lần nó thử. Trống mỗi lần con ngon không? Màu lông ngon. Cái nào trống nào má. Oh, hi, say hi to the baby. Cái đầu của nó là anh lấy cái con đó, nhưng mà anh lấy con đó với con trống ở trên. Hả? Mấy con đó khó nuôi lắm. Cái đầu nó đã rồi. Nó không có nhanh nhẹn, nó chỉ cái đầu nó đẹp thôi. Cái màu đỏ thì nó mắc tiền hơn mấy màu khác. Màu đỏ nó khó, màu đỏ là phải cho uống vitamin. Ở đây nè. Này nó lên nè. Đây cái anh này gì? It's called ginger parrot. Nó nhỏ mấy con nhà. Gọi mấy con chim của mèo. Lại đeo gì á. Cái tủ rét nó không bán. Cái tủ rét chưa được đó, tủ phải giống như trong nó bán mà. Nó đưa mình cũng phải trả tiền. Oh my god, there's so many. Why are there so many? Con nhiều lắm đó. Giống nhà này hồi đó là nó lấy từ cái rescue đó là nó trả được. Anh, con canary ở bên đó là nhiêu con vậy? Con vàng 80 thì con đỏ là 120. Con vàng 80, cái đó là mèo không hả? Dạ. Mấy con đó là con trống không ạ? Trống. Mèo parrot. Mấy cái mực nang á, bữa sơ về Việt Nam không mua. Cái gì? Mực nang á. Sao? Việt Nam mà bữa sao mua. Đâu có nhớ đâu mà mua, bây giờ nó bán 20, anh thấy hại nguyên một hộp anh hút. Trời cái này nó mắc lắm, mà quỷ. Thì bởi vì anh thấy nguyên hộp anh mua nè, vậy để dành cho nó ăn cũng hao chết mồ. Nó hao lắm, có mùa nó đẻ nó hao dữ lắm. Hao bởi vì nó Mẹ, bán 20 nó cũng 70 luôn. mẹ, Nó phải cho nó ăn cái đó, mới là cái nó mềm, cái vỏ nó mềm đó. Thì đó quay. I want Nó canary. kêu bằng là con Yorkshire. Nó bự quá ha. Yeah. Nó lai tạo sao mà dữ trời. Không, cái nó giống nó vậy chứ nó không có lai tạo. I want a big bird. I want a bear.